Lá lốt chiên các bạn, bào chiên lá lốt. Cái lá lốt mùa mưa nó thơm lắm các bạn. Cái lớp này nó ăn vô nó đỡ nhức mỏi xương, gân, cơ bắp. Và đặc biệt là cái ăn thầm rất là tốt các bạn. Lá lốt ở nhà nó mọc tự nhiên nha các bạn nha. Chỉ có thịt bò là mình mua thôi. Mình gia vị gồm có tỏi, lý sơn với tiêu. Mình chiên nó gần như là giòn cái lá luôn các bạn. Lá lốt nó gần giòn luôn á. Chúc các bạn luôn ngon miệng mỗi ngày nha.